Chào các bạn, hôm nay Zepro.vn sẽ làm một clip mổ xẻ con Keystone K4 này cho các bạn xem nhé. Mình nói sơ về cái con này thì đây là cơ bản là nó là phiên bản K2 dài hơn thôi. Layout 96 rất là được nhiều người chơi phím cơ custom thích cái layout này. Đây là trong tay mình là cái phiên bản switch quang học viền nhôm. Hồi từ phiên bản K2 thì có nhiều người họ không thích cái cảm giác gõ của K2 là do cái keycap của hãng họ làm khá mỏng, ABS và khá mỏng, khá nhẹ, cho nên cảm giác và cái phông chữ nó làm hơi thanh mảnh nên led nó không lên được sáng. Thì các bạn có thể tìm mua một cái bộ keycap PPT và nó sẽ nâng cao cái trải nghiệm cảm giác gõ của các bạn, và cái phông chữ nó to hơn thì cái led nó sẽ hắt lên được nhiều hơn. Đây mình sẽ thử cho các bạn xem này. Mình sẽ thay cái con keycap BBT màu xám nha, màu xám cho nên các bạn sẽ không thấy nó bị chói màu. Đấy. Đó. Các bạn có thể thấy đấy, các bạn có thể thấy là chữ G của keycap mình gắn thay thế vào, nó led nó lên được rất nhiều nên nhìn nó là sáng. Nó là BBT nhám cho nên bạn gõ cũng sẽ cảm thấy sướng hơn so với keycap của hãng. Ok, mình sẽ không dông dây dưa nên mình sẽ khai mẫu bụng cho các bạn xem nhé. Clip review thì mình không có làm tại vì trên YouTube có rất là nhiều rồi, các bạn cứ tham khảo trên YouTube. Đây mình sẽ thử mở 4 cái viền nhôm. Con này ưu điểm của nó không phải là cảm giác gõ các bạn nhé, cho nên là các bạn nên thay bộ keycap cho nó. Rớt một miếng rồi. Con này ưu điểm của nó là hỗ trợ tốt, rất tốt cho mắt và pin rất là trâu. Bluetooth thì sau một thời gian mình bán K2 thì cảm thấy Bluetooth con này rất là ổn. Các bạn có thể Zepro có thể biết là Zepro cũng đã kinh doanh Ane Pro này, cái cool này, Magic Ford, RK, nói chung là Bluetooth, phím Bluetooth bên mình rất là nhiều, nhưng mà có con Ane rồi vẫn có lỗi Bluetooth. Cái cool thì thỉnh thoảng vẫn có, Magic Ford thì chưa thấy. Con này thì mình cũng nói thiệt các bạn, mình chưa thấy, chưa gặp lỗi Bluetooth của con này. Đây mình gỡ hết hai bên rồi, chúng mình sẽ rút cái thanh sắt này, không rút được. Rút được rồi này. Đấy. Đây 2 thanh 3 thanh. Bốn thanh, đủ 4 thanh các bạn nha. Bây giờ mở ốc. Con này nằm đâu nha? Này, nó nằm ở dưới keycap. Cái tóc nha. Đây, các bạn có thể thấy là switch quang học. Để mình xem này. Switch quang học. Thấy ghi của hãng LK. LK là cái hãng nào mình cũng không biết luôn, không biết họ đặt hãng nào gia công. Nãy mình có nhổ thử thì nó không phải hot swap các bạn nhé. Tất cả các phím quang học khác trên thị trường là hot swap.
giúp các bạn thay thế dễ dàng khi nó bị lỗi. Con này thì không là hot swap thì phải. Ốc nữa rồi. Nè. Xem mấy con ốc. Mình nghĩ là thế rồi đó. Còn nữa. Đây. Không còn. Thế rồi. Đây các bạn thấy pin của nó rất là to,
rất là dày, pin của nó rất là to và dày nhé, dài cũng tầm 5 mm, to đấy. Đây các bạn có thể xem là nhìn cái này khá là đơn giản, không thấy mỏ hàng đâu. Switch quang học nó làm cái gì đây? Cái switch khá lạ, kiểu khá lạ. Đây là mặt Bluetooth này, chip này, chip điều khiển này. Nhìn cái mặt khá là đơn giản các bạn này. Đây các bạn nhìn khá là đơn giản. Mình thử nhỏ một switch lên các bạn xem nhé. Cái này không cần hàng. Ok, giờ mình sẽ thử nhỏ một switch cho các bạn xem nha. Đây. Con này nó làm hết. Đây, nhỏ lên rồi. Đây các bạn thấy cái switch của nó thiết kế khác với lại switch quang học thông thường, phổ biến trên thị trường. Đây các bạn có thể so sánh, các bạn nhìn rõ mà. Các bạn thấy là đây là switch phổ biến thị trường, nó sẽ có một cái bộ phận khi mà các bạn nhấn xuống thì cái bộ phận này cái thanh này nó sẽ cắt cái tia ánh sáng giữa hai cái mắt đọc của switch quang của trên mặt. Còn con này nó làm hai chân, một cái chân mình nghĩ họ làm một cái chân giữa này để giữ cho switch nó được chắc chắn. Cái chân này nó vào cái lỗ ở dưới mặt thì nó sẽ giữ cho switch ít bị lung lay. Còn cái bộ phận mà để nhận tín hiệu là nó sẽ làm giống như cái switch thông thường, switch quang học bình thường phổ biến. Đây các bạn thấy rõ. Trong đây nó có một bộ phận để cắt cái ánh sáng. Này các bạn thấy. Các bạn thấy là đây là hai cái bộ phận cảm biến ánh sáng trên mặt, nó cũng giống như các mặt quang học thông thường khác. Và nếu như mà nó giống các mặt quang học thông thường khác thì chắc chắn nó phải có tính năng chống nước lọc thôi các bạn nhé, không phải không chống nước ngọt đâu. Nước ngọt trà sữa cà phê là nó không chống được đâu nhé, bởi vì khi nó khô thì trong nước lọc trà sữa nó còn nhiều tạp chất khác, nó sẽ làm hư mặt của chúng ta. Thì mình sẽ test luôn cho các bạn xem tính năng chống nước xem thế nào. Xem khi mình đổ nước xong thì con phím này nó sống hay chết. Nó chết thì mình đền thôi, cũng 2 triệu á, sót lắm. Ok, thử luôn tính năng chống nước nha. Rồi đủ rồi đó, nhiều quá ướt hết bàn mình đó. Mà ướt rồi mẹ rồi mình đó. Đây, ngu rồi, nhiều quá ướt bàn. Đây là K4 sau khi được đổ nước. Các bạn nghĩ nó còn sống không? Mình phải hy vọng nó sống thôi. Rồi mình sẽ cắm pin nha. Đây là một tính năng khá là quan trọng của phím quang học, chống được nước trong những cái trường hợp các bạn lỡ tay đổ nước lên. Ví dụ như các bạn đổ từ để xem nó sống không nào rồi nói tiếp.
What the hell, sao nó rời ra luôn cái này. Nó rời ra luôn rồi bạn ơi. Rồi tí nữa mình lắp kiểu gì. Ok, mình thử luôn trước ra. Đây là cái bản mạch quang học của nó này. Đây là cái bản cái play đây để gắn switch lên. Rồi mình sẽ gắn lại. Amen. Rồi, ok, bật thử nè. Nào, con nước vẫn còn sống các bạn nha. Đổ lên ý, đổ được nè. Sau khi đổ nước vẫn sống nè. Đỡ phải mất 2 triệu rồi. Các bạn nhớ nhé là nó chỉ chống mạch quang học, nó chỉ chống được nước lọc thôi, nước trà đá. Còn để như các bạn mà đổ nước cà phê hay là trà sữa, nói chung là các nước mà có tạp chất nhiều á, thì các bạn nhanh tay các bạn lật úp nó lại liền nhé. Lật úp nó lại thì cái cơ, rồi sau đó các bạn đưa đến cái nơi mà các bạn đã mua để họ có giải pháp cứu chữa cho các bạn nhanh nhất. Càng nhanh thì khả năng sống sót càng cao. Còn nước lọc thì các bạn cứ vô tư để nó khô thôi. Đây, giờ mình làm nó vẫn sống này. Đó là đặc tính quan trọng của switch quang học, của mạch quang học. Ok, không còn gì để nói với các bạn nữa rồi. Cảm ơn các bạn đã xem clip nhé.